Xin giới thiệu với anh em hôm nay mình mới về chiếc máy hút bụi, robot hút bụi. Máy này là máy thị trường xuất sang thị trường Mỹ. Máy iRobot Roomba Vacuum Cleaning Robot này. Đây, mình khui ra chiếc máy nó có mã là 890 đây. Mình sẽ xem chiếc máy này như thế nào. Còn nguyên hộp nha anh chị em, chưa sử dụng. Đây, còn nguyên hộp đây. Đây là một cốc pin, hình như là pin thì phải. Mình sẽ bỏ pin vào đây. Khá là nặng luôn. Đây là cốc sạc. Đây, robot Roomba, iRobot Roomba đây. Đây là con robot mới, chưa sử dụng. Đây là hai cái chổi quét của nó này. Đây là chổi quét này, đây là bánh xe lái này, thông minh này. Đây là hộc đựng rác này. Rồi, hộc đựng rác sẽ chứa vào đây. Chiếc máy rất đẹp. Tất cả là phím cảm ứng. Đấy, nhìn thấy chưa? iRobot Roomba. Bây giờ mình sẽ thử lắp pin vào và xem thế nào. Bạn chờ xíu nha. Đây quả pin, đây có hai quả pin sẵn này. Đây là cốc sạc này. Nghe nói chạy liên tục được khoảng 120 phút. Bây giờ mình sẽ thử gắn pin vào cho mọi người xem. Đây là một cái thiết bị để giúp ví dụ chúng ta không muốn con robot này nó ra khỏi cái phạm vi quét thì chúng ta sẽ để cái đây là có mắt thần này. Đó, nó sẽ giữ cho con robot không ra khỏi cửa, ví dụ thế. Thì chúng ta chỉ muốn robot nó hoạt động trong khu nào đó thì chúng ta sẽ dùng cái mắt này. Chúng ta muốn nó tránh cái gì ra thì chúng ta sẽ dùng cái này, thì nó sẽ tránh cái đó ra đây. Ví dụ chúng ta muốn tránh hai cái đây là nó chỉ dẫn này, muốn tránh hai cái bát đồ ăn cho bát đồ ăn gì đó thì mình sẽ để cái này ở đây, nó sẽ chung quanh phạm vi 1,2 mét gì đó là nó sẽ không có tới. Đó, đây, ví dụ nó sẽ ngăn như vậy. Rất hay, rất hiện đại. Này, mà điện lên nó sẽ nháy cái đó. Đấy, nháy này nó sẽ giúp ngăn lại cái. Đây chúng ta bật xuống dưới là nó sẽ ngăn vòng tròn. Còn bật lên trên là nó sẽ ngăn một điểm ở đó thôi. Rồi. Giờ mình sẽ thử gắn cái cốc sạc vào để cho máy hoạt động. Đây, nguyên nhé, tất cả còn nguyên, mới nguyên này, trong bịch bao luôn.